Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Hiện nay không phải chỉ có thiên tai, dịch bệnh mới được xem là những cảnh tượng đáng sợ, mà đôi khi những chuyện trong cuộc sống hàng ngày như đi thang máy hay chạy xe ngoài đường cũng làm người khác giật mình sợ hãi, bởi diễn biến của nó nằm ngoài tầm nhận thức của chúng ta. Bạn thấy ai lên máy bay uống bia xong nhảy dù mà không mang dù không? Hay chàng trai đi tàu điện bỗng dưng bị tát mà không hiểu chuyện gì đang xảy ra? Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá thêm những cảnh tượng đáng sợ được camera quay lại nhé. Tahan, tahan, tahan. Mia, mia, mia. Ok. Dẫn đàn con nheo nhóc đi siêu thị, nhưng không hiểu sao tay con không nắm, ông bố tự dưng nắm tay mannequin kéo đi. Nope. Chẳng ai biết vì sao người thanh niên lại nằm ngay cửa tàu điện ngầm. May mắn là nó hoạt động thông minh, không thì chắc anh ta phải ăn gạt khỏa thân dài hạn. Đang ở trên máy bay, thanh niên uống bia xong rồi nhảy xuống luôn. Rồi bộ đồ dù đâu? Anh ấy sẽ hạ cánh như thế nào được nhỉ? Thông minh. Thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Thanh niên đang ngồi, bỗng một cô gái xinh đẹp đến đứng trước. Chàng trai rút tay lại để khỏi chạm cô gái. Ấy vậy mà không hiểu sao là anh có tát trời giáng. Giao lưu với fan hâm mộ, cô ca sĩ bất ngờ bị kéo ngã và đáng sợ hơn. Cô nàng cầm luôn cái mic gọi lên đầu người đã kéo tay mình. Âm thanh cú va chạm đến tận Sài Gòn còn nghe được. Cậu bé tình tang cõng bạn thân đi chơi, nhưng bạn này lạ quá. Trong cuộc thi chạy vượt chướng ngại vật, khi tín hiệu xuất phát nổ ra, thì mọi người mắc chữ O, miệng chữ A bởi cách chạy có 102 của một nữ vận động viên. Không hiểu sao lại cử cô ấy đi thi. Đi máy bay, đang ngồi thì nhìn sang thấy người bên kia đang đọc cuốn sách có tựa đề chuyến bay cuối cùng. Liệu đây có phải là điểm báo gì không nhỉ? Để quá khứ ở lại, để câu chuyện buồn đó xuống, không nhắc tới nữa, không luyến tiếc nữa, không xăm xôi, không phân tích, không lý giải. Cho dù bạn có đam mê rượu bia đến thế nào thì cũng phải chào thua với anh chàng này. Khi phát minh ra chiếc gối có thể uống bia ngay khi mở mắt. Camera của một cửa hàng đã ghi lại cảnh một người đàn ông đi mua quần áo. Sau khi ngắm nghía thử xong chiếc áo khoác, bất ngờ người đàn ông quay lại và tấn công con mannequin với những hành động rất bạo lực. Phải chăng mặc đồ mới vô, công lực tăng lên? Thông thường, đi siêu thị là để mua đồ, nhưng chàng trai này lại có cách đi siêu thị khiến dân tình cạn lời.
Trong khi mọi người cầm điện thoại để cổ vũ cho một hoạt động đường phố, thì bất ngờ người thanh niên lại sử dụng một vật rất đáng sợ để tham gia cổ vũ. Cô gái trong lúc tắm ở công viên nước thì bị làn sóng đẩy đưa, nhưng đích đến rất gì và này nọ. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng, còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Ngay khi chàng trai chưa đi ra, cửa thang máy đóng lại. Thế là anh chàng quay sang sừng sỏ, đôi co với cái cửa. Thay vì đến tiệm để cắt tóc, người thanh niên đã tận dụng những chiếc tông đơ hớt tóc được treo bán trong siêu thị và tự xử cho cái đầu của mình luôn. Một người đàn ông một tay nâng tạ, một tay vỗ vào đùi để nhờ sự hỗ trợ, nhưng lại khiến người đàn ông áo đỏ bên cạnh tưởng kêu mình ngồi lên đùi, và thế là mọi người được dịp há hốc cười. Thông thường, chúng ta chỉ nghe nói đến những vụ quấy rối trẻ vị thành niên là bé gái. Còn trong tình huống này, bạn có tin nổi không? Cô gái vừa xinh đẹp, vừa đi ô tô lại dây dưa, níu kéo thanh niên 17 tuổi đến tận cửa nhà. Dù có bị xua đuổi, bị tạt nước, thậm chí là bị dọa công an. Phải thôi, chị cũng biết là chị là hai đâu em rồi không? Đi về bây giờ nó cứ chạy em nữa, em đi chị đó. Đi gõ đầu thư giãn, chưa thấy thoải mái đâu, đã bị cô nhân viên hù cho hoảng hồn, ngã bò càng xuống ghế. Cùng nhau thi chạy bộ, nhưng thấy con bé chạy chậm quá, ông bố quyết định ôm luôn con để chạy cho nhanh. Từ camera quay được cho thấy mặt đường đang rất bình thường, tự dưng lại nâng cao lên, tựa như bên dưới có gì đó muốn trỗi dậy. Thấy nhân viên thu ngân ngủ say, chàng trai định quỵt tiền, nhưng bất ngờ phát hiện camera. Thế là anh chàng liền ngoan ngoãn móc ví trả tiền, còn không quên thể hiện mình là thanh niên nghiêm túc. Món ăn sắp đến miệng mà còn rơi ra, chính là cảm giác của thanh niên chơi gấp quà lúc này. Có bạn nào chơi trò này mà bị su cà na thế chưa? Hãy comment cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Bạn nào có thể giải thích giúp mình, cô gái trong đoạn clip đang làm gì vậy các bạn?
Trời mưa thì mặc trời mưa, hai thanh niên ngồi chơi game trong nhà bình chân như vậy. Nhưng rồi với một cơn gió, thanh niên ngồi gần cửa đã bị ướt trong vòng một nốt nhạc. Thanh niên áo trắng đang định xịt sơn vào cửa nhà người khác, nhưng ý định xấu này đã bị người ăn mày giải quyết một cách nhanh gọn. Nhìn thấy cảnh cô gái Thái Lan chạy xe trên đường, không khéo nhiều người phải tăng huyết áp do hoảng sợ vì tưởng xác ướp sống dậy. Dù không có người lái, nhưng không hiểu vì sao chiếc xe ba gác vẫn cứ chạy như chính nó tự thân vận động. Theo bạn do đâu mà có sự đáng sợ này? Khi mọi người đang chăm chú xem người đàn ông kéo một thứ gì đó rất đáng sợ, thì ngạc nhiên chưa? Nó chỉ là chiếc thắt lưng của ông ấy. Hai thanh niên hợp tác để quay video. Nhưng người ta nói không sai, tránh sợ đối thủ lợi hại, chỉ sợ đồng đội ăn hại. Thanh niên áo đen đã liên tục báo từ khi xuất hiện cho đến kết thúc video. Người đàn ông đã bất lực quăng bỏ cần câu khi nhận ra cá trong ao có thể bị người chài lưới gom hết. Cũng là chèo thuyền, kỹ thuật của người đàn ông trong cũng khá ổn, nhưng cái kết thì bất ổn. Video đến đây là kết thúc. Tình huống đáng sợ nào làm bạn ấn tượng nhất? Hoặc bạn cũng có thể chia sẻ những video tương tự nếu đã từng chứng kiến trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!